Xin chào quý nhà đầu tư, mình là Khánh Duy, chuyên viên phân tích tại công ty cổ phần chứng khoán Mirasep Việt Nam. Thì sau cái sự đón nhận khá là tích cực của quý nhà đầu tư dành cho số phát sóng Maxxelect lần trước về cổ phiếu BLX, thì trong số phát sóng lần này thì chúng tôi sẽ mang đến cho quý nhà đầu tư thêm một cổ phiếu có thể nói là đang trong giai đoạn tăng trưởng của ngành xăng dầu, thì đó chính là cổ phiếu BVOil. Đối với OI, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy được một sự khác biệt khá là rõ nét so với BLX trong chiến lược kinh doanh, hay có thể nói cách khác, đây là một cổ phiếu có khẩu vị rủi ro cao hơn khá nhiều so với sự an toàn và ổn định của BLX. Thì trong số phát sóng lần trước thì chúng tôi đã có đề cập khá nhiều đến về sự tăng trưởng của BLX. Nó sẽ đến nhiều từ câu chuyện là liên quan đến việc là cải thiện biên lợi nhuận, trong khi đối với OI thì lần này chúng ta sẽ tập trung và nhận thấy nhiều hơn về câu chuyện là OI sẽ tăng trưởng về mặt hữu cơ, có thể nói là tăng trưởng về mặt sản lượng, khi mà đối với bối cảnh thị trường hiện tại thì chúng ta có thể thấy là cái dư địa tăng trưởng cho OI nó vẫn đang còn rất là lớn. Điều này cũng phần nào được thể hiện qua yếu tố biên lợi nhuận gộp của OI đã bị liên tục gọi là nó là thu hẹp dần theo thời gian, khi mà OI đang theo đuổi một cái chiến lược đó chính là hy sinh về mặt giá để thúc đẩy về mặt mở rộng thị phần. Thì với việc đưa ra mức chiết khấu cao hơn dành cho các kênh phân phối gián tiếp, như chúng ta có thể biết là kênh DODO, thì trong khi đối với BLX thì việc này chúng ta có thể nói là hầu như là họ đã không theo đuổi chiến lược kinh doanh này. Và để tổng hợp lại cái sự khác biệt này thì chúng ta hãy cùng xem qua những thông số giữa BLX và OI về số lượng kênh phân phối trực tiếp và gián tiếp, cũng như là mức độ lợi nhuận kinh doanh xăng dầu của hai doanh nghiệp này. Và chúng ta có thể thấy rằng một cái việc đó chính là việc ưu tiên tập trung vào mở rộng thị phần đã khiến cho kết quả kinh doanh của OI có phần thu thiệt hơn khá là nhiều so với BLX, khi mà lợi nhuận trên mỗi lít xăng của OI hiện đang cho thấy cái mức đâu đó chỉ khoảng bằng 1/3 so với BLX, chỉ khoảng 500 đồng cho một lít xăng bán ra. Và tuy nhiên cũng phải nhấn mạnh rằng khi mà tốc độ tăng trưởng cao bước vào một cái giai đoạn gọi là có thể nói là bão hòa, thì sự kỳ vọng của chúng ta sẽ được chuyển dần sang việc rằng là liệu biên lợi nhuận sẽ có được cải thiện hay không. Và cũng lưu ý rằng đối với hoạt động kinh doanh xăng dầu thì việc chuyển 0,1% biên lợi nhuận gộp cũng sẽ tác động rất là lớn đến mức tăng trưởng của lợi nhuận ròng. Và đó là những kỳ vọng ban đầu về OI, cũng như là sự khác biệt tổng quan của cổ phiếu này so với cổ phiếu dẫn đầu là BLX. Thì chúng ta hãy cùng điểm lại những thông tin cơ bản của OI trước khi đi tiếp đến những cái yếu tố được cho là chất xúc tác để tạo nên những cái quyết định đầu tư vào cổ phiếu OI. Đối với OI thì trong số phát sóng lần này chúng ta sẽ tập trung chủ yếu vào mô hình kinh doanh cốt lõi là hoạt động kinh doanh xăng dầu, khi mà hoạt động này hiện đang đóng góp lên đến khoảng 70% doanh thu và lợi nhuận gộp hàng năm của doanh nghiệp. Thì đối với các mảng hoạt động còn lại thì mặc dù có những cái tác động khá là đáng kể, tuy nhiên chúng tôi cũng sẽ không có đề cập quá là nhiều bởi những cái yếu tố mà mang tính là khó dự báo và không chắc chắn. Thì về yếu tố cổ đông thì chúng ta có thể hiện thấy là OI đang là một cổ phiếu có thể nói là khá là cô đặc, khi mà BVN họ đang là cổ đông chi phối với khoảng hơn 80% tỷ lệ sở hữu. Thì mặc dù là trong quá khứ chúng ta cũng đã nghe nói câu chuyện nó lặp đi lặp lại khá là nhiều lần, cũng như là cái kế hoạch mà có vẻ có thể nói là nó đã bị dang dở về việc câu chuyện là BVN họ đang muốn thoái vốn của OI xuống khoảng 35%, nhưng do dính một số vấn đề liên quan đến mặt pháp lý nên là câu chuyện này đã cho đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa thực hiện được. Và ngoài ra trong cơ cấu cổ đông lớn thì chúng ta cũng thấy được sự xuất hiện của Vietjet. Đây là một doanh nghiệp hàng không đầu ngành mà chúng ta cũng có thể nói là sẽ kỳ vọng vào doanh nghiệp này khá là nhiều cho tiềm năng của OI, và chúng ta sẽ nhắc khá là nhiều về Vietjet về phần sau của nội dung. Xét về những yếu tố được cho là tiềm năng tăng giá của OI thì chúng ta có thể thấy chúng ta không thể bỏ qua được bối cảnh, đó chính là chính phủ họ đang tái cấu trúc toàn diện ngành xăng dầu. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ nhắc về câu chuyện là chính phủ họ đã đẩy mạnh thu hồi giấy phép của những doanh nghiệp gọi là thương nhân đầu mối và thương nhân phân phối liên quan đến những sai phạm về buôn lậu và chiếm dụng quỹ bình ổn giá. Và theo như số liệu được công bố thì chúng ta có thể thấy là số lượng thương nhân ngưng hoạt động đã tăng lên một cách đáng kể. Thì trong đó có thể kể đến những cái tên khá là nổi tiếng trên thị trường, và có thể nói là quý nhà đầu tư cũng khá là quen thuộc với những thương hiệu này, như là Xuyên Việt Oil hay là Hải Hà Petro hay là cổ phiếu Nam Sông Hậu. Và chính cái sự sụt giảm đột ngột này nó đã tạo nên một cái khoảng trống về mặt thị phần đâu đó chúng tôi ước tính khoảng 15%. Và chính khoảng trống này là nguồn cơn góp phần tạo nên cái làn sóng tăng trưởng về mặt sản lượng vượt bậc của OI trong thời gian qua. Và trên thực tế thì chỉ trong giai đoạn từ khoảng năm 2021 thì số lượng kênh phân phối của OI đã ghi nhận tăng một cách đáng kể, và lần lượt khoảng tầm 48 và 37%.
đối với kênh phân phối gián tiếp và kênh phân phối trực tiếp, và kéo theo đó là sự tăng trưởng sản lượng lên mức gần với gấp đôi trong với cùng giai đoạn này. Song song với câu chuyện về mặt tăng trưởng hữu cơ mà Oi đã chứng minh được trong thời gian qua, và câu chuyện này sẽ còn tiếp diễn trong thời gian tới, thì chúng tôi cũng đang kỳ vọng khá là nhiều về nội dung tích cực liên quan đến nghị định xăng dầu sửa đổi sắp được thông qua. Nhìn chung đây có thể được xem là sự thay đổi toàn diện hướng đến tính phát triển bền vững của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, đặc biệt là Oi, khi mà các bạn dự thảo nghị định mới gần đây đã cho phép các doanh nghiệp được có thể nói là được vận hành và phản ánh thực tế hơn các điều kiện kinh doanh theo hướng thị trường, thay vì phải chịu một cái sự kiểm soát chưa được linh hoạt như là trước đây. Tuy nhiên cũng phải cần nhấn mạnh rằng chúng tôi nhận thấy có khá là nhiều sự thay đổi liên tục qua các bản cập nhật của dự thảo, và mô hình chung sự điều chỉnh này đều tập trung theo hướng là định hướng thị trường hóa ngành xăng dầu, và đây được xem là chất xúc tác tạo ra những tiềm năng tăng giá cho Oi trong dài hạn, đặc biệt là khi mà bản chính thức của nghị định được thông qua trong thời gian tới. Ngoài ra trong quý 1 vừa qua, Oi cũng đã chính thức được cấp phép tham gia vào thị trường kinh doanh nhiên liệu hàng không, thì nơi mà thị phần đang được kiểm soát bởi hai ông lớn, đó chính là Skypex của Vietnam Airlines và Petrolimex. Hiện đây có thể được xem như là một mảng hoạt động khá là tiềm năng, với tốc độ tăng trưởng bình quân liên tục được ghi nhận khoảng mức 2 triệu số trong thời gian qua, trong bối cảnh là nhu cầu hàng không được dự báo là liên tục gia tăng. Với việc Vietjet hiện đang là cổ đông lớn tại Oi, thì chúng tôi cho rằng vấn đề về rào cản gia nhập ngành của Oi hiện sẽ được rút ngắn đi khá là đáng kể. Và cũng cần phải nói thêm rằng thì đối với Vietjet hiện tại thì thị phần của Vietjet đang khá là đáng kể, khi mà doanh nghiệp này chiếm đến hơn khoảng 44% về lượt khách nội địa và đâu đó khoảng 51% đối với lượt khách quốc tế. Và vừa rồi đó chính là những luận điểm đầu tư chính được kỳ vọng sẽ tiếp nối câu chuyện tăng trưởng của Oi trong thời gian qua. Tuy nhiên cũng phải nói rằng ngoài những yếu tố tăng trưởng hữu cơ khá là tiềm năng mà chúng ta đã có đề cập, thì kết quả kinh doanh của Oi cũng không tránh được những cái biến động khó lường đến từ việc giá dầu đã sụt giảm mạnh trong thời gian vừa qua, và kéo theo đó là sự điều chỉnh giảm liên tiếp của giá bán xăng trong nước. Và chúng ta có thể ghi nhận là hiện nay đối với giá bán xăng dầu bình quân trong nước đã ghi nhận mức thấp nhất trong kể từ nhiều năm trở lại đây, với mức giá bình quân chúng tôi ước tính đâu đó khoảng 17.800 đồng trên mỗi lít bán ra. Và do đó trong năm 2025 thì chúng tôi cho rằng doanh thu vẫn sẽ tiếp tục chịu áp lực điều chỉnh nhẹ, với mức giảm đâu đó khoảng 1.5% so với cùng kỳ, và đạt mức quanh 122.000 tỷ đồng. Trong khi đó đối với lợi nhuận ròng thì chúng tôi lại nhìn thấy được mức tiềm năng tăng trưởng khoảng 20% từ mức nền thấp của năm ngoái, nhờ chủ yếu vào sự hỗ trợ của lần điều chỉnh chi phí định mức gần nhất, cũng như là việc định hướng gia tăng mức độ ảnh hưởng của kênh đóng góp trực tiếp COCO. Và nhìn về dài hạn, chúng tôi vẫn duy trì một cái triển vọng tích cực cho giai đoạn năm 2025 đến năm 2030, với tốc độ tăng trưởng kép hàng năm được dự kiến khoảng 5,8% đối với doanh thu và khoảng đâu đó khoảng 19% đối với lợi nhuận ròng. Và những dự phóng này được đưa ra trên cơ sở là phản ánh một cái bức tranh triển vọng về Oi mà chúng ta đã có thảo luận với nhau trong buổi đầu của nội dung. Và để lượng hóa sự kỳ vọng trên thì chúng tôi đã đưa ra mức định giá khoảng 11.900 đồng trên một cổ phiếu dành cho Oi, thì tương ứng với mức tăng khoảng 12% tính cho đến thời điểm hiện tại. Và cũng như đã có đề cập ở đầu nội dung thì hiện tại khẩu vị đầu tư vào cổ phiếu Oi sẽ khá là cao hơn so với BLX, khi mà Oi vẫn đang trong giai đoạn tăng trưởng, và việc phản ánh kết quả kinh doanh trong tương lai chúng ta sẽ tập trung nhiều hơn vào sự kỳ vọng. Và chúng tôi cũng lưu ý rằng Oi đang có kế hoạch chuyển giao dịch từ Upcom sang wholesale, và để thực hiện được kế hoạch này thì Oi buộc sẽ phải trích lập tối đa khoảng 250 tỷ tại dự án ethanol Phú Thọ, và với cái mức trích lập như vậy thì nó tương ứng khoảng đâu đó khoảng 40% lợi nhuận ròng của Oi trong năm 2024. Và bên cạnh đó chúng tôi cũng nhận thấy được việc rằng Oi hiện đang rất dễ bị tổn thương bởi những sự biến động bất ổn đến từ giá dầu Brent, đặc biệt là trong bối cảnh chiến tranh thương mại càng gia tăng. Và trong kịch bản giá dầu rơi vào 60, kéo theo đó là sự thu hẹp về biên lợi nhuận gộp sẽ khiến cho cái tiềm năng tăng giá của Oi có thể hầu như có thể nói là biến mất. Tóm lại, mặc dù vẫn còn một số thách thức ngắn hạn, tuy nhiên Oi vẫn đang cho thấy một cái tiềm năng tăng trưởng dài hạn khá là đáng kỳ vọng, nhờ vào cái chiến lược như là mở rộng thị phần và kỳ vọng cải thiện biên lợi nhuận, hay là sự hỗ trợ khá là tích cực đến từ mặt chính sách. Thì với động lực đến từ sự tái cấu trúc ngành cũng như là kỳ vọng chuyển sàn niêm yết lên wholesale, thì Oi đang là một cổ phiếu khá là phù hợp cho những nhà đầu tư sẵn sàng đồng hành cùng doanh nghiệp trong giai đoạn tăng trưởng. Đến đây thì thời lượng phát sóng của số Marketplace lần này cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã lắng nghe và theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký kênh và bấm theo dõi để không bỏ lỡ những số phát sóng tiếp theo của chương trình Marketplace. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.